Kho báu ẩn giấu của đế chế Inca là một trong những bí ẩn huyền thoại lớn nhất của lịch sử Nam Mỹ. Người ta đồn rằng khi quân đội Tây Ban Nha xâm lược vào thế kỷ 16, đế chế Inca đã giấu đi một kho báu khổng lồ, gồm vàng, bạc, đá quý và các biểu tượng linh thiêng. Ở đâu đó giữa rừng núi Andes. Dưới đây là tổng hợp những điểm nổi bật xoay quanh kho báu ẩn giấu của người Inca, cùng một vài giả thuyết và truyền thuyết ly kỳ liên quan. Kho báu của Atahualpa, bi kịch của một đế vương. Giữa những đỉnh núi chạm trời của dãy Andes, nơi nắng và sương như những lời nguyền đan xen trong gió, một truyền thuyết vẫn được thì thầm qua bao thế hệ, truyền thuyết về kho báu của Atahualpa, vị hoàng đế cuối cùng của người Inca. Năm 1532, người Tây Ban Nha mang trên mình thập tự và lưỡi gươm, tiến vào thung lũng thiêng Cajamarca. Ở đó, họ bắt giữ Atahualpa, không bằng chiến trận mà bằng mưu mô. Để chuộc mạng, hoàng đế đề nghị một điều chưa từng ai dám nghĩ tới, đổi mạng sống bằng vàng bạc, đủ để lấp đầy một căn phòng cao hơn đầu người, cùng 2 phòng khác đầy bạc. Vàng từ khắp đế chế Inca bắt đầu được mang về, tượng thần, trang sức, bình thánh, không phải chỉ là của cải, mà là hơi thở linh hồn của một nền văn hóa ngàn năm. Dân làng cõng vàng vượt núi, băng rừng trong nước mắt và niềm tin, vị vua của họ sẽ được tự do. Nhưng họ không ngờ, người Tây Ban Nha đã định đoạt số phận Atahualpa từ trước. Trước khi căn phòng được lấp đầy, ông bị xử tử. Tin dữ lan đi như tiếng sấm trên đỉnh Andes. Ngay lúc ấy, những người trung thành với ông đã dừng đoàn vận chuyển và giấu toàn bộ kho báu còn lại ở một nơi không ai biết, nơi chỉ có núi rừng và các vị thần Inca mới giữ được bí mật. Kho báu ấy có thể vẫn nằm đó, giữa bóng tối của rừng sâu, không chỉ là vàng bạc, mà là lời thì thầm của một nền văn minh chưa bao giờ chịu khuất phục. Paititi, thành phố vàng đẫm mồ hôi và máu của người Inca. Giữa biển lá bất tận của rừng Amazon, nơi mặt trời xuyên qua những tán cổ thụ như những mũi giáo vàng rực, có một cái tên được người bản địa truyền tai nhau suốt hàng trăm năm, Paititi, thành phố vàng đã mất, El Dorado của người Andes. Người ta kể rằng, khi đế chế Inca sụp đổ dưới vó ngựa và hỏa lực của quân xâm lược Tây Ban Nha, một đoàn người lặng lẽ rút lui vào rừng sâu. Họ không chỉ mang theo của cải, mà còn mang theo ký ức, linh hồn và ánh sáng cuối cùng của nền văn minh vĩ đại. Họ dựng nên Paititi, một nơi thiêng liêng, ẩn mình khỏi thế giới bên ngoài, được canh giữ bởi rừng rậm, thác đổ và thần linh. Trong lòng rừng, Paititi không chỉ là thành phố của vàng, mà còn là nơi lưu giữ tri thức, nghi lễ và trái tim của các vị hoàng đế đã mất. Từ thế kỷ này sang thế kỷ khác, các nhà thám hiểm, binh lính và những kẻ mộng mị đã lao vào rừng, hy vọng tìm thấy Paititi. Nhưng rừng xanh không bao giờ trả lời, kẻ thì lạc lối, người thì biến mất không dấu vết. Có phải Paititi thực sự tồn tại, hay chỉ là lời thì thầm của rừng, thứ ảo ảnh mà chính những giọt nước mắt của người Inca đã hóa thành? Không ai biết chắc, nhưng đâu đó, giữa tiếng chim rừng và hơi thở mờ ảo của sương sớm Amazon, vẫn có người tin rằng Paititi đang ngủ yên, đợi ngày được đánh thức bởi người xứng đáng. Hang Teos, cánh cửa bóng tối dẫn về kho báu của các vị thần. Giữa những dãy núi hoang vu của Ecuador, nơi đất đá như câm lặng giữ gìn những bí mật từ thuở hồng hoang, có một lối vào được người bản địa thì thầm gọi bằng cái tên thiêng liêng, hang Teos. Không ai biết chính xác ai đã đào những lối đi khổng lồ trong lòng đất ấy. Chỉ biết rằng, nơi đây không giống bất kỳ hang động tự nhiên nào, với những hành lang thẳng tắp, các phiến đá nhẵn mịn như được cắt bằng công nghệ siêu nhiên, và một bầu không khí dày đặc như linh hồn của thời gian. Người Xua, tộc người bản địa, tin rằng hang động là cổng kết nối giữa trần gian và thế giới của các vị thần. Họ kể về những đường hầm dài bất tận dẫn sâu vào lòng đất, nơi người Inca từng giấu kho báu khỏi bàn tay của quân xâm lược. Không chỉ vàng bạc, mà là bí mật thiêng liêng về sự sống, cái chết và những vì sao. Năm 1976, chính nhà du hành vũ trụ Neil Armstrong, người đặt chân lên mặt trăng, cũng đã đến đây. Phải chăng, ông tin rằng những gì ẩn dưới lòng Andes còn lạ lùng hơn cả bầu trời? Hang Teos chưa bao giờ tiết lộ hết bí mật của mình. Những phiến kim loại khắc họa ngôn ngữ xa lạ, những tiếng vọng như gọi tên từ ngàn năm trước, và những lối đi bị che lấp bởi rễ cây và thời gian. Tất cả như đang đợi một ai đó đủ kiên nhẫn và thành tâm để mở cánh cửa dẫn đến kho báu, hoặc sự thật vĩ đại hơn cả vàng. Mật mã Inca, khi lời giải kho báu nằm trong những nút thắt im lặng. Không giống những đế chế khác, người Inca không để lại thư tịch bằng chữ viết. Họ không dùng mực, cũng chẳng có giấy da. Thay vào đó, họ để lại những sợi dây xoắn rối, kipu, như thể lịch sử, bản đồ và cả bí mật về kho báu đã được mã hóa bằng chính hơi thở của thời gian. Những sợi dây ấy, tưởng chừng vô nghĩa với người ngoài, lại là câu chuyện sống động của một đế chế, nơi từng nút thắt, từng màu sắc, từng chiều xoắn là một ký ức. Có người tin rằng, đâu đó trong hàng ngàn kipu còn sót lại, có một sợi chứa tọa độ chính xác dẫn tới kho báu của Atahualpa,
hoặc thậm chí cả thành phố vàng Paititi. Bí ẩn càng sâu sắc hơn khi các nhà nghiên cứu phát hiện rằng một số bản đồ cổ Tây Ban Nha vẽ lại dấu hiệu Inca, nhưng không ai có thể giải nghĩa hoàn toàn. Đó không phải là bản đồ thông thường mà là hệ thống biểu tượng được vẽ bằng niềm tin và nghi lễ, nơi thiên nhiên, thần linh và con người hòa làm một. Thời gian đã làm mờ đi nhiều sợi dây, lửa, chiến tranh và lòng tham đã cuốn trôi không ít manh mối. Nhưng thỉnh thoảng, trong những bảo tàng bụi bặm hay tay những người gìn giữ bản địa, lại xuất hiện một nút thắt, một sợi dây kỳ lạ, như thể đang đợi ai đó đủ lòng tin và sự kiên trì để đọc lại một nền văn minh bằng trái tim chứ không chỉ bằng lý trí. Những cuộc tìm kiếm bất thành, khi kho báu trở thành lời nguyền. Suốt hàng thế kỷ, kể từ khi hoàng đế Atahualpa bị xử tử, kho báu của người Inca đã trở thành cơn sốt cháy bỏng trong trái tim những kẻ mộng mị, từ lính viễn chinh, nhà quý tộc cho đến các học giả và thợ săn kho báu. Ai cũng tin rằng, chỉ cần một manh mối đúng đắn, họ sẽ tìm được vàng bạc chất cao như núi và cả sự bất tử của danh tiếng. Nhưng Andes không dễ mở lòng. Rừng rậm, vực sâu, lở đá và bệnh tật là những cánh cổng tự nhiên được tạo ra để bảo vệ những điều linh thiêng khỏi lòng tham con người. Nhiều đoàn thám hiểm đi mà không trở lại. Những cái tên như Percy Poset, người từng tin rằng Paititi là kho tàng cuối cùng của nhân loại, đã tan biến trong bóng tối của rừng xanh. Không một lời nhắn, không một dấu vết, chỉ còn lại những trang nhật ký vương mùi bí ẩn. Có lẽ kho báu thực sự không bao giờ được tạo ra để tìm thấy. Có lẽ nó là một lời thử thách dành cho tâm hồn, ai đi tìm nó vì lòng tham, sẽ bị nuốt chửng, còn ai đi tìm vì khát vọng hiểu một nền văn minh đã mất, sẽ tìm thấy nhiều hơn cả vàng, đó là ký ức, là văn hóa, là lời thì thầm của lịch sử chưa chịu ngủ yên. Và cứ thế, các cuộc tìm kiếm vẫn tiếp diễn, như một nghi lễ luân hồi giữa con người và giấc mơ. Bởi đâu đó giữa những ngọn núi cổ xưa, kho báu của người Inca có thể vẫn đang chờ người xứng đáng, không phải để sở hữu, mà để lắng nghe. Giả thuyết gây tranh cãi, kho báu Inca có thể không thuộc về trái đất. Trong khi phần lớn các học giả theo đuổi những manh mối khảo cổ học truyền thống, thì cũng có những người dám bước ra khỏi ranh giới của lý trí tin rằng kho báu của người Inca không chỉ là vàng bạc, mà là di sản của một nền văn minh phi nhân loại. Một số văn bản cổ và truyền thuyết bản địa nhắc đến những vị thần từ bầu trời, những sinh vật đã dạy người Inca cách quan sát các vì sao, cách xây dựng những công trình hoàn hảo như Machu Picchu mà không cần vữa, và cách lưu trữ thông tin bằng hệ thống Kipu phức tạp đến mức có thể là một dạng mã hóa lượng tử sơ khai. Giả thuyết gây tranh cãi nhất cho rằng kho báu thực sự là công nghệ, không phải tài sản, và vì quá nguy hiểm để rơi vào tay kẻ xâm lăng, người Inca đã giấu nó trong những hầm ngầm sâu đến mức chỉ có thể được mở ra bởi người có tần số rung động phù hợp, hay nói cách khác, một người được chọn. Người xưa từng kể rằng trong hang Teos có ánh sáng không cần lửa, có tiếng nói không đến từ miệng, liệu đó có phải là bằng chứng cho công nghệ ngoài hành tinh? Hay chỉ là sự tưởng tượng của những tâm trí bị mê hoặc bởi bóng tối và niềm tin? Dù là sự thật hay huyễn hoặc, những giả thuyết ấy vẫn tồn tại, vì con người, từ cổ chí kim, chưa bao giờ ngừng tin rằng có điều gì đó lớn hơn mình, đang ngủ yên giữa núi rừng Andes. Kho báu Inca, bí mật vượt thời gian. Kho báu của người Inca, suốt bao thế kỷ qua, vẫn là một trong những ẩn số lớn nhất của lịch sử nhân loại. Nó không chỉ là những thỏi vàng lấp lánh hay các pho tượng thần bí bằng bạc, mà là một phần linh hồn bị giấu kín của một nền văn minh từng chạm đến đỉnh cao của trí tuệ và tâm linh. Từ những hang động sâu thẳm như Teos, tới rừng rậm Amazon nuốt chửng ánh mặt trời, từ những sợi dây Kipu đến bản đồ kỳ lạ khắc trên đá, từng manh mối đều như một nhịp thở bị lãng quên vẫn còn đó, lặng thầm chống chọi với thời gian và lòng tham. Có thể kho báu thật sự chưa từng mất đi. Nó chỉ đang ẩn mình, chờ được nhìn thấy không bằng đôi mắt, mà bằng trái tim và sự kính ngưỡng. Vì đối với người Inca, vàng không chỉ là của cải, mà là giọt máu của thần mặt trời. Và kho báu vĩ đại nhất, có lẽ không nằm trong dương hay hầm mộ, mà nằm ở chính những giá trị mà họ để lại, sự hòa hợp với thiên nhiên, lòng trung thành với cội nguồn, và niềm tin bất diệt vào những điều linh thiêng vượt qua hiểu biết con người. Khi ta còn tiếp tục tìm kiếm, còn lắng nghe tiếng gọi từ Andes, thì kho báu ấy vẫn sống, vẫn thở cùng gió và đá, và vẫn sẵn sàng hé lộ cho những ai đi không vì chiếm hữu, mà vì muốn hiểu. Bởi có những bí mật không bao giờ bị mất đi, chúng chỉ đợi đúng người để kể lại câu chuyện mà thôi.